Rồi, ta tiếp tục bài số 13. Bài số 13. 시험 앞에서 7시에 만나요. Gặp lúc 7 giờ ở trước tòa thị chính. Ta đi phần 1. Từ vựng. Ô 21 sang thêm 1, trạng thái 1. 시간이 있다, có thời gian. 시간이 없다, không có thời gian. 약속이 있다, có cuộc hẹn. 약속이 없다, không có cuộc hẹn. 일이 많다, nhiều việc. 일이 적다, ít việc. 바쁘다, bận. 한가하다, nhàn rỗi. 재미있다, thú vị. 재미없다, không thú vị. 좋다, tốt. 괜찮다, không sao. Rong hoa trang rư. Rong hoa là phim. Trang dư thể loại. Ghép lại thể loại phim. Comedy rong hoa, phim hài. Melo rong hoa, phim tình cảm. Action rong hoa, phim hành động. Công phu rong hoa, phim kinh dị. Ngữ pháp 1 thì ta đi phần ngữ pháp cosita. Cosita là tính từ bổ trợ được kết hợp với động từ, biểu hiện nguyện vọng của người nói mong muốn thực hiện một hành động nào đó. Đối với chủ ngữ là ngôi thứ ba thì sử dụng Kosifohata. Ngôi thứ ba nghĩa là mình nhắc tới một ai đấy. Ngôi thứ nhất là hai người nói chuyện với nhau, ngôi thứ nhất, ngôi thứ hai. Còn khi mình nhắc đến một đối tượng thứ ba nào đấy, đấy là ngôi thứ ba. Rồi tôi ví dụ đây rất rõ ràng, các bạn nhìn các bạn cũng hiểu mà, đúng không? Cho nên Hankukeka Kosifeo, tôi muốn đi Hàn Quốc. Cho nên Computer Sakoship Semnita, tôi muốn mua máy tính. Hoa Sinan Hankukoru Beu Kosifeo, Hoa muốn học tiếng Hàn. Rồi ba cái ví dụ hội thoại này, ví dụ một hội thoại 1, hội thoại 2, hội thoại 3, tôi ví dụ luôn cho các bạn này. Đây Shikan Isayo. Ngày mai bạn có thời gian không? Manako Shifayo, tôi muốn gặp bạn. Shuayo, tốt, được. Nei Manayo, mai gặp. Mohako Shifayo, bạn muốn làm gì? Rongharu Boko Shifayo, tôi muốn xem phim. Mua Moko Shifayo, bạn muốn ăn gì? Bibimpapu Moko Shifayo, tôi muốn ăn cơm trộn thập cẩm. Rồi tôi đi hội thoại 1. Suishi, đây Shikan Isayo. Nè, Shikan 괜찮아요. 그런 때 와요. Vâng, thời gian không vấn đề gì. Nhưng tại sao? Uri Kachi Ronghapokayo, cùng xem phim với chúng tôi nhé. Cái đuôi này là cái đuôi nhé nhỉ này. Phần ngữ pháp 2 tôi sẽ giảng tiếp cho các bạn. 좋아요. Kathi Ronghapayo. 무슨 영화 볼까요? Chúng ta xem phim gì nhỉ? 전다 좋아요. Phim gì tôi cũng thích. 수희씨는 뭐 보고 싶어요? 수루씨 muốn xem phim gì? 전 코미디 영화를 보고 싶어요. Tôi muốn xem phim hài. Rồi các bạn nghe nhé. (13과) 시청 앞에서 7시에 만나요. 대화 1. 수루 씨, 내일 시간 있어요? 네, 시간 괜찮아요. 그런데 왜요? 우리 같이 영화 볼까요? 좋아요. 같이 영화 봐요. 무슨 영화 볼까요? 전 다 좋아요. 수루 씨는 뭐 보고 싶어요? 전 코미디 영화를 보고 싶어요. Rồi, đến tập 1 ta đi đuổi hình bắt chữ. Kurimu Boko xem tranh. Hãy kết nối từ
đúng nhất. Từ thích hợp. Rồi các bạn học nắm vững từ vựng thì cái này là trò chơi thôi, đuổi hình bắt chữ thôi. Cái này có vẻ là ba đầu sáu tay, bận bịu đúng không? Bận bịu là đâu? Ba bư tả. Ông này vừa làm vừa hát chắc là nhàn rỗi. Nhàn rỗi là đâu? Han ca hà tả. Ông này cười xem tivi, cười vui, có thú vị. Thú vị. Chê mi ít tả. Ông này mặt là buồn thiêu. Chê mi ộp tả, không thú vị. Xong rồi. Luyện tập 2. Cũng xem tranh. Hãy hoàn thành hội thoại bằng sử dụng Cosita như ví dụ. Đấy, ví dụ đây. Mua hako shifayo. Rongharu boko shifayo. Bạn muốn làm gì? Tôi muốn xem phim. Rồi cũng mua hako shifayo. Đang làm gì đây? Cái hình ảnh này làm cái gì? Hát đúng không? Hát là gì? Các bạn nhớ lại từ vựng ấy, đã học rồi mà. Đấy, không phải hát là nore không? Nore ha tà không? Những cái từ vựng này ta thêm đuôi này là xong thôi. Tương tự đây, đi dạo. San chắc cũng vậy. San chắc là đi dạo. Đây là shopping, mua sắm. Cái này là gì? Uống cà phê. Tôi muốn uống cà phê. Đây tôi muốn đi mua sắm. Đây tôi muốn đi dạo. Còn cái hình ảnh này tôi muốn hát karaoke. Vậy thôi. Bạn thay từ vựng ở kết nối cái đuôi này là xong, đúng không? Đấy, nore ha tà, bất tà đi thay đuôi này. Đấy, san chắc ha tà đi dạo này. Đấy, thay đuôi này vào xong, đuôi muốn đấy. Đấy, shopping này, shopping ha tà này. Coffee rư, masita, uống cà phê. Người ta tiếp tục không? OH2, từ vựng 2. Sang thế 2, trạng thái 2. Paruta là nhanh, sớm. Netta trẻ là muộn. Kakata gần. Moita xa. Kata giống nhau. Taruta khác nhau. Kantanhata đơn giản. Bốc cháp hata phức tạp. Chuyên hata tiện dụng thoải mái. Vui phiên hata bất tiện khó chịu. Can nâng hata có thể. Vui can nâng hata không thể. Quan công sơ, cơ quan hành chính. Tô Choang, ủy ban tỉnh. Si Choang, bài hội thoại ta gặp cái từ này đúng không? Tòa thị chính. Cu Choang, ủy ban nhân dân quận. Kiêng Chai Sơ, đồn cảnh sát. Số Bang Sơ, trạm cứu hỏa. Churip Cúc Quan Ri Samuso, quản lý xuất nhập cảnh. Bokonso, trung tâm y tế. Chu Minh Center, trung tâm dịch vụ cộng đồng. Rồi phần ngữ pháp 2 này, bài hội thoại 1 ta đã gặp người này nhé nhỉ. Gắn sau động từ hỏi ý kiến người nghe hoặc đưa ra một đề nghị nào đấy. Động từ kết thúc là nguyên âm hoặc phụ âm r này thì thêm r o. Động từ kết thúc bằng phụ âm không phải phụ âm r thì thêm cái ổ. Rồi 3 ví dụ tôi đưa cho các bạn 3 hội thoại này. Daikachi
점심 먹을까요? ngày mai cùng ăn trưa nhé. 좋아요. được. 같이 점심 먹어요. cùng ăn trưa. 어디에서 만날까요? gặp ở đâu nhỉ? 회사 앞 hotel. Trước công ty thì sao? Trước công ty thế nào đấy? 몇 시에 만날까요? mấy giờ gặp nhỉ? mấy giờ gặp nhỉ? 7 giờ gặp. 수지 씨, 미안해요. 수지 씨, 미안해요. À, anh Michael anh đến chậm anh mới xin lỗi Suzy. 미안해요 là xin lỗi mà. 마이클 씨, 지금 15분 기다렸어요. 마이클 씨, 지금 15분 기다렸어요. Michael C. 지금 15분 기다렸어요. đã đến trễ 15 phút nè. Bây giờ đúng không? Là đang trách Michael đó. Tại sao đến trễ 15 phút nè? 왜 오늘도 늦었어요? 왜 오늘도 늦었어요? 왜 tại sao mà? 오늘 là hôm nay. 또 늦었어요. Tại sao bạn đã đến trễ? 친구가 전화를 했어요. 친구가 전화를 했어요. 친구가 전화를 했어요. Đã xem phim với bạn này. Cái lý do xem phim với bạn nên đến trễ đấy. 미안해요. 미안해요. Đấy, 미안해요 xin lỗi. 오늘 영화 볼까요? 오늘 영화 볼까요? 오늘 영화 볼까요? Hôm nay xem phim nhé. Đấy, cái đuôi nhé nhỉ này. Đấy, ngữ pháp bạn vừa học xong đó. 좋아요. 좋아요. Tốt này, được này. 좋아요. 수지 씨, 지금 밥 먹어요. 수지 씨, 지금 밥 먹어요. 수희씨 지금 밥 먹어요. Bây giờ này ăn cơm rồi. 지금 bây giờ bắp cơm. 먹어요 ăn này. 오늘 아침도 안 먹었어요. 오늘 아침도 안 먹었어요. 오늘 아침도 ăn 먹었어요. Hôm nay này không này, đã không ăn sáng này. 아침 là sáng này. Nghĩa là Michael hôm nay là không ăn sáng. Đang rủ Suchi đi ăn đấy. 그래요? 뭘 먹을까요? 그래요? 뭘 먹을까요? Cứ leo thật vậy sao? Có đúng vậy không? Mua 먹을까요? Ăn gì nhỉ? Mua là gì? 먹을 ăn này. Cái ăn gì nhỉ? Cái đuôi nhá nhỉ này. 비빔밥 먹어요. 비빔밥 먹어요. Bibimbap 먹어요. ăn cơm trộn thập cẩm.
어디 갈까요? 어디 갈까요? 어디 갈까요? Mình đi đâu nhé? 저 식당으로 가요. 저 식당으로 가요. Cho xích tăng Urukayo. Cho đằng kia xích tăng là nhà hàng á. Uro là chỉ hướng đi ấy. Đến nhà hàng đằng kia đi. 수지 씨, 미안해요. 수지 씨, 미안해요. 마이클 씨, 지금 15분 기다렸어요. 마이클 씨, 지금 15분 기다렸어요. 왜 오늘도 늦었어요? 왜 오늘도 늦었어요? 친구가 전화를 했어요. 친구가 전화를 했어요. 미안해요. 미안해요. 오늘 영화 볼까요? 오늘 영화 볼까요? 좋아요. 좋아요. 수지 씨, 지금 밥 먹어요. 수지 씨, 지금 밥 먹어요. 오늘 아침도 안 먹었어요. 오늘 아침도 안 먹었어요. 그래요? 뭘 먹을까요? 그래요? 뭘 먹을까요? 비빔밥 먹어요. 비빔밥 먹어요. 어디 갈까요? 어디 갈까요? 저 식당으로 가요. 저 식당으로 가요. Đấy, các bạn hiểu ngữ pháp mới chưa nhỉ? Quá dễ hiểu. Cái quan trọng là các bạn có nhớ được lâu hay không, nhớ và sử dụng hay không. Chứ còn nhé nhỉ thì đơn giản đó. Rồi, ta đi hội thoại 2. Urinei Otieso Manakayo. Ngày mai chúng ta gặp ở đâu nhỉ? Sichuan áp Hotel. Ở trước tòa thị chính thế nào? Choeo, được. Chromion, Joseph Sichum Manakayo. Chromion nè. Thế thì Joseph là bao nhiêu đấy? 6 giờ. Chum nè, chum là khoảng nè. Si Joseph nè, khoảng 6 giờ nè. Nếu thế thì khoảng chừng 6 giờ nhé. Joseph Sinin, chum Palayo. 6 giờ hơi sớm à. Đi cốp xe, quen chan này ó. 7 giờ sao không à? Nè, vâng à. Quen chan này ó. Không sao. Chrome này thì chọn Apeser, đi cốp xe, Payo. Vậy thì Chrome này, vậy thì ngày mai 7 giờ ở trước tòa thị chính. Đó, các bạn nghe hội thoại nhé. 대화 2. 우리 내일 어디에서 만날까요? 시청 앞 어때요? 좋아요. 그러면 6시쯤 만날까요? 6시는 좀 빨라요. 7시에 괜찮아요? 네, 괜찮아요. 그럼 내일 시청 앞에서 7시에 봐요. Rồi, ta đi luyện tập 2. Lại cũng đuổi hình bắt chữ đây đúng không? Rồi, ta bắt đầu đuổi hình bắt chữ.
Hai cái nhà này nó ở gần nhau. Gần là gì? Jakarta. Rồi nó lại ở xa nhau. Xa nhau là Moita. Rồi hai cuốn sách này nó giống nhau. Giống nhau là từ vựng là gì? Nhớ thôi. Kata. Rồi nó khác nhau. Taruta. Vậy thôi. Rồi ta luyện tập 2 này. Hãy hoàn thành hội thoại này bằng cách sử dụng này rồi Kaio này. Như ví dụ đây, ví dụ đây, O늘 kachi 점심 먹을까요? Hôm nay cùng ăn trưa nhé. 좋아요, được. Kathi 점심 먹어요. Cùng ăn trưa. Rồi ví dụ 1, các bạn dịch cho thôi. 저녁에 같이 có phải cùng không? Tối này là cùng cái gì dấu hỏi ta dịch dưới này ta sẽ hiểu thôi. 좋아요, được này. 같이 영화 봐요. À thế là cùng xem phim rồi. Rồi ta thay từ xem phim thôi. Cái này, cái ngữ pháp này vào là xong thôi. Xem phim là gì? 영화 này. 영화 볼까요? Tương tự hội thoại 2 này, dịch cho thôi. 7 giờ thì sao? Thì câu trên này chắc là hẹn gặp rồi. Gặp là manata, ta ghép vào thôi. Ta ghép ngữ pháp với cái từ vựng nó vào thôi. Manakayo. Tương tự hội thoại 3 này. Jikumkachi coffee hanchan. Bây giờ này, cùng này. Hanchan là một cốc cà phê này. Dịch thế này chắc tôi cũng là đoán được là đi rủ uống cà phê rồi. Đó, dưới này là mian heo xin lỗi này. Jikum nomu papayo. Bây giờ tôi rất bận này. Câu trên này là rủ đi uống cà phê này. Uống cà phê là cái gì? Đây coffee này. Một cốc cà phê. Bạn thấy từ vựng với cái đuôi này là xong thôi. Đấy cũng vậy. Urinai. Chúng ta ngày mai này. Kathi Untong Heo là cùng tập thể thao. Thì câu này chắc là chúng ta ngày mai làm gì? Đấy, từ làm, từ hata đó. Kết nối vào thôi. Đấy, kết hợp từ vựng với ngữ pháp này là thành câu thôi. Rồi phần hoạt động, các bạn tự hoạt động thôi, tự luyện tập thêm. Các bạn xem cái mẫu này, tôi dịch cái mẫu cho các bạn này. Liansi Urikachi Kukchange Kakayo. Có phải rủ Hansi ngày mai chúng ta cùng đến nhà hát nhé. Được. Choayo Kachikayo. Cùng đi. Kukchange sơ Musun Rongharu Bukayo. Ở nhà hát. Xem phim gì nhỉ? Komite Rongha Hotel. Phim hài thế nào? Được. Choayo. Krumen Messie Manakayo. Nhưng mấy giờ gặp nhỉ? Nhưng mấy giờ gặp nhỉ? Chonok 7 giờ tối. Otieser Manakayo. Gặp ở đâu nhỉ? Huesa Appeser Manayo. Gặp ở trước công ty. Đấy. Cũng như mọi bài các bạn tự kẻ cái bảng này. Rồi tự điền tên vào đây. Tên ai đấy tùy. Hay tên của mình, tên của ai bất kỳ. Có cái tên nào cứ điền đại đây. Đấy, hướng dẫn theo cái ví dụ này. Ví dụ của Liansi tôi vừa dịch xong ấy. Đấy, Otikayo này. Otiekayo này. Otiekayo đi đâu này? Muayo làm gì này? Onche Manayo khi nào gặp này? Otieso Manayo gặp ở đâu này? Đấy, đi đâu, người ta đi nhà hát thì bạn đi đâu, bạn điền vào đấy. Rồi đi làm gì, xem phim hay là đi chơi game thì tùy. Còn khi nào gặp thì bạn tự điền, tự luyện tập thôi. Đấy, tự điền vào một bật cái kẻ bảng, tự điền tự thử luyện tập như cái mẫu đấy, nó thành thạo là được rồi. Rồi về văn hóa, Hàn Quốc Saram Turi. Cái từ tư đây là từ số nhiều này. Đấy. Những người Hàn Quốc Insa là sự chào hỏi này. Ác sốc là cuộc hẹn này. Đấy, như vậy là trong khi người ta chào hỏi, người ta hay đưa ra một cái lời hẹn nào đấy. Nó cũng như văn hóa Việt Nam mình thôi, nó ná vậy thôi.
Đấy, toàn bộ tôi dịch sang bên này cho các bạn này. Đấy, người Hàn Quốc có xu hướng nói chúng ta cùng ăn một bữa hoặc hãy uống cùng nhau. Khi chào tạm biệt, họ cũng thường nói chúng ta hãy giữ liên lạc. Những biểu hiện này không phải là nhiều lời hứa hẹn mà mọi người nghiêm túc, như những cách sử dụng thông dụng mà mọi người sử dụng như một lời nói chia tay. Nó tương tự như là văn hóa Việt Nam, không có khác gì là mấy. Bạn không nên liên lạc với một người quá sớm vào buổi sáng, quá muộn vào ban đêm. Người Việt mình cũng thế thôi. Buổi sáng mờ mắt tinh mơ đang buồn ngủ mà ai gọi điện đến cũng bực mình. Hoặc đêm khuya khoắt mà tự dưng có điện thoại mình cũng hoảng. Na ná giống văn hóa Việt Nam đúng không? Đấy, khi chào nhau mình đưa ra lời hứa để hẹn. Ví dụ như chào bạn về lần sau nhậu nhé. Lúc nào nhậu tôi liên lạc lại với bạn. Vậy thôi. Rồi, tới đi EPS topic tất kỳ. Rồi các bạn nghe nhé. 13과 EPS 토픽 듣기 1에서 2번 들은 것을 고르십시오. 1번 영화, 2번 Doãn Hoa, nhìn ngay già luôn. Nay Doãn Hoa si can này, cực trang này, Doãn Hoa đáp án 2. 2번 시청 Sichuan, Tô Chuan, Si Trang, Cu Chuan, Sichuan đáp án 4. 3에서 5번 이야기를 듣고 질문에 알맞은 대답을 고르십시오. 3번 우리 내일 같이 영화 볼까요? 좋아요. 같이 봐요. Ta nghe được cái gì? Uri ne Ikachi, Doãn Hoa Pokayo. Ngày mai chúng ta cùng xem phim nhé. Người con gái trả lời là choayo, là được, tốt á, được á. Kachipayo, cùng xem. Đấy, thì đây là bạn dịch ra thôi. Tu Saramun này, 2 người này. Ngày mai, Nei ngày mai này, Kachi cùng mua sư Pomika cùng xem gì. Thì ở đây có sách này, ảnh này, Sachin là ảnh này, Doãn Hoa là phim này, Drama là phim truyền hình này. Thì trong hội thoại 2 người vừa rủ đi xem phim đúng không? Đáp án 3. Cái này dành cho các bạn thi và tôi chỉ cho các bạn trước khi bạn nghe thì bạn dịch được hết cái này. Thì lúc bạn nghe nó rất nhanh. Ta xem người ta yêu cầu cái câu này là yêu cầu về cái gì. Lúc đấy bạn sẽ lắng. Nhiều khi bạn đã đoán được câu người ta hỏi, đã đoán được cái hội thoại đấy như thế nào. Đấy, như câu 4 này, các bạn dịch trước này, Tu Saraman này, lại 2 người. Nei ngày mai này, Otieser ở đâu? Manamnika, 2 người ngày mai gặp ở đâu? Đúng không? Ta nghe hội thoại. 4번 우리 내일 어디에서 만날까요? 백화점 앞에서 볼까요? Đấy, Bạch Hoa Chòm. Đây là đáp án 3. Xong. Đó. Rồi ta nghe tiếp nữa. 좋아요. 거기에서 만나요? 좋아요. Được. 거기에서 만나요. Được, gặp ở đó, đúng không? Gặp ở đó là gặp ở Bạch Hoa Chòm. Ta nghe nhá. 5번 내일 7시에 만날까요? 7시는 좀 힘들어요. 8시는 어때요? 좋아요. 그럼 8시에 만나요. Các bạn nghe được cái gì? Nghe Nei. Ngày mai gặp lúc 7 giờ nhé. Krum Rototsie Manayo. Vậy thì 8 giờ gặp. Vậy thì đáp án đúng là đáp án ấy. Đáp án 3.
Rồi ta nghe lại một lần nữa nhé. 13과 EPS 토픽 듣기 1에서 2번 들은 것을 고르십시오. 1번, 영화, 2번 시청 3에서 5번 이야기를 듣고 질문에 알맞은 대답을 고르십시오. 3번 우리 내일 같이 영화 볼까요? 좋아요. 같이 봐요. 4번 우리 내일 어디에서 만날까요? 백화점 앞에서 볼까요? 좋아요. 거기에서 만나요. 5번 내일 7시에 만날까요? 7시는 좀 힘들어요. 8시는 어때요? 좋아요. 그럼 8시에 만나요. Rồi ta đi EPS topic X. Dịch ra thôi, chả có vấn đề gì cả. Salaman Chikum Mua Sư Hako Isnika Tusaram, hai người. Chikum bây giờ có gì? Xem hội thoại hai người nhá, xem hai người có gì nhá. Uri đây Kathi Sonok Mok Kukayo. Ngày mai chúng ta cùng ăn tối nhé. Choayo được. Kachi Sonok Mokoyo. Thì hội thoại này là hai người có cái gì? Có một cuộc hẹn. Đó, cuộc hẹn ở đâu? Để xích xa đồ ăn không phải này,運動thể thao không phải này, giác sốc cuộc hẹn. Đấy, shopping mua sắm thì đáp án bà, đáp án chính xác. Tu Sa Minh Onu Kachi Mua Sư Hamnika, hai người hôm nay cùng làm gì? Rồi bác xem hội thoại này, xem họ đối thoại để các bạn biết rồi. Urio nữ một hai cái đó. Chúng ta hôm nay làm gì nhỉ? Kachi cho hoa vội cái đó. Cùng xem phim nhé. San chắc ở téo. Đi dạo thì thế nào? Công quân nê sơ Kachi san chắc hako sifayo. Tôi muốn đi dạo cùng với bạn ở công viên. Cứ léo. Thật vậy sao? Có đúng vậy không? Được. Choayo Krom san chắc heo. Vậy thì đi dạo. Thì đây là ta đã ban nào? Ta dịch cho tôi. Có phải hội thoại này là rủ nhau đi dạo, dạo công viên. Câu người ta hỏi mình ấy, hai người cùng làm gì hôm nay? Thì ta đã đoán được, đã dịch xong là họ cùng đi dạo. Ta xem cùng đi dạo là nó nằm ở đâu. Đây thì nhìn thấy San chắc là San chắc đây rồi. Thế thôi. Phải đọc ăn hài. Sao? Đây, cái phần nghe này mà các bạn nào mà có yếu ấy, thì mình luyện thêm. Vì tôi đã đưa đầy đủ cả 60 bài nghe rồi. Tại vì tôi chia làm 6 video, mỗi video có 10 bài thôi. Các bạn học đến đâu thì cứ tìm video đấy mà nghe, luyện thêm này. Luyện càng nhiều càng tốt cho nó quen là được. Rồi, ta tiếp tục. Hãy điền cái thích hợp nhất vào chỗ trống. Sao? Ta xem đây chỗ trống. Ta dịch cái câu này xem cái là cái gì. Một là Sikan này. Sikan là thời gian này. Sang y sinh nhật là ngày sinh này. Nai cha là ngày tháng này. Chú Mai là cuối tuần này. Suishi Onu 저녁에 있어요. Suy tối hôm nay có gì? Có thời gian không? Thì Sikan. Rồi tiếp tục câu 4 Uri. Rong Haru Bukayo
xem phim nhé. 우리 chúng ta 우리 영화를 볼까요? 코미디 영화 어때요? Phim hài thì thế nào? Thì câu này sẽ hỏi là chúng ta xem phim gì nhỉ? Nó phim gì là ở đâu? Con chê khi nào mua sân gì? Nuku là ai? Mua ớt cái. Thì đáp án 2 là đáp án đúng. Câu 5. 저는 내일 친구하고 같이 영화를. Ở đây là 보세요. Hãy xem. 봤어요. đã xem. 빨리 주세요. Hãy cho xem. 보고 싶어요. Muốn xem. Các bạn dịch trên này là ngày mai. Thì đó. Thì ta dịch cả câu ngày mai. Tôi muốn cùng xem phim với bạn. Tôi ngày mai muốn cùng xem phim với bạn. Là đáp án đúng là đáp án 4. Rồi, đã xong bài 13. Rồi ta gặp lại bài 14 sau. Rồi, tạm biệt các bạn.